Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của mình trong chuỗi bài học phun xăm cơ bản. Từ bài học hôm trước, mình đã hướng dẫn các bạn cách phun kỹ thuật quả lắc và cách để tập cảm nhận lực ở trên tay. Thì hôm nay mình sẽ làm video này để tổng hợp lại một số lỗi mà các bạn mắc phải khi học kỹ thuật phun quả lắc này nhé. Bởi vì có rất nhiều bạn đã inbox cho mình và các bạn chia sẻ những cái khó khăn mà các bạn gặp phải, nên trong video này mình sẽ tổng hợp lại và sẽ đưa ra cái hướng khắc phục những lỗi mà các bạn đang mắc phải nhé. Đầu tiên thì trước khi mà các bạn phun, các bạn cần phải kiểm tra kỹ kim ngòi và máy của mình. Đối với máy mới, các bạn có thể để ổn áp ở chế độ 1,5V hoặc 3V tùy theo là máy của các bạn mạnh hay yếu nhé. Bởi vì các máy nó có độ rung mạnh yếu khác nhau, không có máy nào giống nhau cả, cho nên cái này phải tùy theo tay của mình cảm nhận thôi. Thứ hai là khi mà các bạn tập thì các bạn nhớ kiểm tra kim ngòi này. Kim của chúng ta nếu mà đã là cùn rồi hoặc kim bị quằn thì phải thay ngay, chứ không được để kim cùn mà chúng ta luyện tập. Thứ nhất là không ra được kết quả đẹp, thứ hai là sẽ ảnh hưởng hại máy của mình nhé. Và kim thì các bạn nên để kim dài ra ngoài đầu ngòi khoảng 2mm, không nên để ngắn quá. Nếu mà các bạn để kim ngắn quá thì khi chúng ta vẩy tay thì mực rất dễ chảy ra ngoài và tràn xuống dưới da, rất khó để nhìn được cái đường kim của mình. Cũng như nếu mà mình để kim dài quá thì khi chúng ta đi, mực sẽ xuống rất là khó. Đó là cái lỗi về máy, về kim ngòi trước khi mà chúng ta luyện tập. Và nhớ là kim của mình thì khi mà mình đi xong một đôi lông mày rồi thì các bạn nên thay kim, chứ các bạn không nên tiếc cái kim đó mà các bạn luyện tập từ ngày này qua ngày khác, thì kim đã cùn rồi và đi sẽ rất là hại máy đấy. Và khi mà các bạn bỏ kim đi ấy, thì các bạn nên để gọn vào một cái chai lọ nào đấy, chứ không nên vứt lung tung, bởi vì kim của mình nó là một cái rác thải y tế và chúng ta cần phải phân loại nó nhé. Tiếp theo thì ở đây mình thấy các bạn hay bị cái lỗi ở cái cách cầm máy. Thứ nhất là không để được cái ngón út thẳng ra để làm điểm tì, mà hay bị quặp ngón út vào. Thứ hai đó là các bạn bị ngả hết tay ra, tức là các bạn bị ngả hết tay ra, tì hết toàn bộ cái phần mé ngoài của tay xuống dưới bàn ấy, cho nên là không dựng được tay lên. Và cái lỗi tiếp theo nữa đó là các bạn bị cầm máy quá chặt, cầm chặt tay quá, tay bị cầm bó cứng và không thả lỏng thì không thể nào mà mình vẩy máy lên được. Thì đó là những cái lỗi về tay cầm. Các bạn nào mà đang mắc phải những lỗi này thì các bạn nên sửa nhé. Khi mà các bạn tập ở trên da, một cái lưu ý là các bạn vẽ chì cũng rất mạnh, dẫn đến khi mà chúng ta phun xong rồi lau mực đi vẫn còn nguyên đường chì, làm cho đường khung cảm giác bị đậm hơn phần mà mình đánh ở bên trong. Cho nên là các bạn cần điều chỉnh lại lực tay của mình để mà mình vẽ một cái đường nó mờ, nét mảnh thôi, và cái đường khuôn của mình nó sẽ đẹp nhất khi mà chúng ta đi nó tệp màu với phần mà mình đánh bóng ở bên trong. Nhớ nhá, cho nên là các bạn hãy tập đi khung thật nhẹ nhàng, vẽ cũng thật nhẹ nhàng thôi, không được ấn. Ngoài những cái lỗi trên thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn một số lỗi mà các bạn hay gặp phải trong cái quá trình mà mình phun lông mày nhé. Đầu tiên này, cái tư thế tay này, các bạn cần phải để tay đúng tư thế, được chưa? Không cặp chặt ngón cái vào như thế này. Đây, có rất nhiều bạn đang làm như thế, cặp rất chặt ngón cái vào với cả máy. Làm như vậy thì tất cả cái khối tay của chúng ta bị bó chặt lại. Các bạn nhìn này, mình cũng không thể nào vẩy kim được, chứ đừng nói là các bạn mới tập. Các bạn phải thả lỏng tay ra và cho tay của chúng ta hơi khum lại thôi, chứ không ôm chặt tay vào. Đây, máy thả lỏng ra và lỗi mà các bạn hay gặp phải trong cái quá trình mà mình phun lông mày
Thì cái lỗi này đó là các bạn đi quá mạnh. Các bạn ghì kim miết quá mạnh kim xuống dưới bề mặt da. Đây, mình đi thử cho các bạn xem nhé. Và khi mà các bạn đi quá mạnh như này, các bạn sẽ tạo ra những cái hạt mực ở trên da rất là đen, rất là đậm và rất là to. Các bạn sẽ nhìn thấy cái kết quả đó là làm cho da của cái lớp da này bị sần lên này. Cái hạt mực thì bị đen, bị to và bị xước ở trên bề mặt nữa. Khi mà các bạn mắc phải cái lỗi như này thì các bạn nên tập theo bài số 7 của mình. Đó là cách cảm nhận lực ở trên da để các bạn kiểm soát lại lực tay của mình, đi nhẹ hơn nhé. Chứ không nên đi mạnh như này, chúng ta đang cày và làm tổn thương bề mặt da đấy. Lỗi tiếp theo mà các bạn mới hay gặp phải đó là lỗi chúng ta đi quá nhanh. Đây, mình sẽ đi thực cho các bạn thấy là cái lỗi của mình nhé. Các bạn đi rất nhanh. Khi mà chúng ta đi nhanh như thế này ấy, thì chúng ta sẽ tạo ra được cái hiệu ứng như thế này. Các bạn nhìn là cũng có thể thấy được là chúng ta đi nhanh quá dẫn đến hạt của chúng ta bị rách, bị bết và bị kéo dài, bề mặt da cũng bị xước. Lau đi sẽ nhìn thấy cái kết quả rõ hơn. Những bạn nào đang mắc phải lỗi này thì các bạn nhớ khắc phục lại bằng cách là chúng ta sẽ đi chậm tay và đều tay lại nhé. Các bạn đừng đi nhanh. Để khắc phục cái lỗi đi nhanh như này thì các bạn nên tập lại. Chúng ta tập đi chậm kim lại. Chúng ta cảm nhận máy này. Máy của chúng ta đi theo nhịp lên xuống 1, 2, 1, 2. Thì các bạn có thể đếm nhịp ở trong đầu. Chúng ta đi nhẹ nhàng, chậm rãi, thật chậm thôi. Chúng ta đi đúng rồi mới đi nhanh, chứ đừng cố đi quá nhanh nhé. Đi thật từ từ, nhẹ nhàng thôi. Các bạn có thể bật các cái bản nhạc nhẹ nhàng, chậm rãi để chúng ta luyện tập, chứ không nên đi nhanh quá, bởi vì khi mà đã lỗi như thế này rồi thì sẽ không thể nào mà sửa lại được đâu. Lỗi tiếp theo mà các bạn mắc phải đó là chúng ta đi bị bổ kim. Đây, đi như bổ củi. Khi mà các bạn đi bị bổ kim như này thì các bạn sẽ tạo ra một cái hiệu ứng, đó là các hạt sẽ đậm ở một đầu và nhạt dần về phía còn lại. Và bổ kim xuống như thế này sẽ gây ra cái hiện tượng là ở cái khu vực mà mình bổ cái kim xuống sẽ rất là sâu, hạt sẽ bị to, bị đen và vùng da ở đấy sẽ bị tổn thương. Cũng như khi mà chúng ta cào kéo ở trên bề mặt như vậy thì thứ nhất là vừa mạnh này, vừa nhanh này, dẫn đến là da của chúng ta cũng bị nát da và tổn thương rất là nhiều. Khi mà các bạn làm ở trên da thật, các bạn đi bổ kim như thế này, khách hàng sẽ rất đau, phải nói là rất đau đấy, da sẽ tổn thương. Và khi mà tổn thương nhiều như vậy, cái lớp vảy nó sẽ bong ra rất là dày, cũng như là thời gian bong sẽ lâu hơn và làm mất đi cái lớp mực và đáng nhẽ nó sẽ được giữ ở trong da của khách hàng. Đây cũng là lỗi mà nhiều bạn làm nghề gặp phải, và hiện tượng là tại sao sau khi bong lông mày bị nhạt là vì như vậy. Và lỗi tiếp theo mà các bạn gặp phải là các bạn bị nghiêng kim. Các bạn nghiêng kim và không để kim đi theo phương thẳng đứng do cái tư thế cầm máy bị sai. Chúng ta ngả hết toàn bộ tay ra, tức là cái mé ngoài của tay các bạn tì hết toàn bộ xuống dưới mặt bàn ấy, thì cái kim của chúng ta nó sẽ chạm xuống dưới da theo một góc nghiêng chứ không phải là một góc vuông 90 độ nữa. Và khi đi nghiêng như vậy thì kim sẽ chỉ đi sệt sệt ở trên lớp biểu bì của da thôi, và sẽ gây xước toàn bộ bề mặt da. Các hạt mực sẽ bị dẹt, bị dài, chứ không tròn và không ghim được hạt mực xuống sâu dưới da nhé. Để khắc phục cái lỗi nghiêng kim này thì bắt buộc các bạn sẽ phải cầm lại cái tư thế máy, đó là chúng ta phải dựng máy vuông góc với bề mặt da, không được để nghiêng máy như thế này, bởi vì nghiêng như vậy ngoài cái việc là tạo ra các cái hạt sẹt xấu lại còn gây sần da. Và đây là một số cái lỗi mà mình thấy các bạn hay mắc phải nhất. Ngoài ra có thể mắc những cái lỗi khác thì các bạn hãy inbox và chia sẻ cho mình sẽ cố gắng đưa ra được cái giải pháp giúp các bạn khắc phục.
À, còn một số bạn đang mắc phải cái lỗi đó là khi chúng ta nối các đoạn lại với nhau thì chúng ta hay bị khúc, đúng không nào? Vậy thì mình sẽ giải đáp cái lỗi này cho các bạn như sau. Chúng ta sẽ vẩy các cái đoạn, và các cái đoạn này theo cái kỹ thuật quả lắc, tức là vẩy kim ở trên cao, sau đó chạm nhẹ xuống dưới da rồi lại đi lên trên cao như thế này. Đi lần lượt sát khít từ trái sang phải, rồi lại đi từ phải sang trái. Sau khi mà hoàn thành một đoạn như vậy, chúng ta mới tiếp tục nối sang đoạn tiếp theo. Thì khi mà các bạn nối sang đoạn tiếp theo, các bạn nhớ gối lại 50% của đoạn cũ, tức là chúng ta sẽ bắt đầu cái đoạn tiếp theo ở giữa của cái đoạn trước. Và khi bắt đầu ở giữa của cái đoạn trước như vậy, các bạn cũng nhớ phải vẩy kim và đi kỹ thuật y hệt như đi cái đoạn trước đó. Đoạn trước chúng ta đi 2 lớp, tức là từ trái qua phải rồi lại đi từ phải qua trái. Thì ở đoạn này chúng ta cũng phải đi đúng như vậy. Và lực tay cũng phải đảm bảo là đều, vẩy máy cũng đều. Và vẩy máy thì khi chúng ta vẩy kim phải vẩy kim lên cao, chứ không được đi sệt sệt ở dưới mặt đất. Nếu mà các bạn đi đúng được kỹ thuật như vậy thì các bạn sẽ không bao giờ bị khúc khi các bạn nối hai đoạn lại với nhau. Hy vọng là những cái lỗi mà mình vừa chia sẻ đây các bạn sẽ đều khắc phục được hết và không để bị mắc phải nữa. Bởi vì cái kỹ thuật quả lắc này thì nó